Chị đấy chị bảo là sống tích cực không phải lúc nào cũng cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc với cuộc đời này. Mà sống tích cực tức là khi mà có một chuyện, một biến cố gì đấy lớn xảy ra với cuộc đời mình thì mình biết là mọi chuyện xảy ra đều có lý do của nó, và mình bình tĩnh tiếp nhận thử thách đó. Khi mà khó khăn qua đi thì mình biết là đây là thứ mà cuộc đời này muốn dạy cho mình, đây là thứ mà mình cần học. Lately I've been thinking about what I can do. I've been stressing to fall back in love with you. I'm so sorry that I couldn't follow through, but I can't go on this way. I gotta stop it, babe. You've been wonderful and all that you can be, but it hurts when you say that you understand me. So believe me, I am sorry. I am sorry. 어둠에 갇힌 것처럼 두 눈을 감고서 불 꺼진 감정에 취해 나는 너를 잃어가. 숨이 멎을 것 같은 이 발끝, 너만 사랑이 함정된 그 순간 차가운 온기 가득한 흔적, 심장이